cha tôi vì muốn thăng quan phát tài, đã ép tôi vào cung. Ông ấy chẳng hề biết rằng tôi với đương kim hoàng thượng vốn đã có thủ oán. Hôm tuyển tú, hắn chẳng do dự một giây, lập tức chọn ngay tôi. Lúc đó nước mắt tôi tuôn rơi tức khắc. Xong đời rồi, rõ ràng hắn muốn lợi dụng công quyền để báo thù riêng. Quả nhiên, vừa đưa tôi vào cung là gán cho tôi cái danh bét nhất. Thường Tại, cùng vào cung với tôi nếu không là Phi thì cũng là Tần. Cả đám chỉ mỗi mình tôi là Thường Tại, rồi bị quẳng sang một bên. Hắn lười cả thèm để ý tới tôi. Tiểu thư đừng buồn vì hoàng thượng, ngài ấy bận chính sự cả ngày. Nghe nói các nương nương khác cũng vậy, đợi hoàng thượng rảnh sẽ tới thăm cô. Con bé này còn non quá, tôi thì hiểu rõ trong lòng. Lục Vân Trạch không lật bài tên ai, là vì trong tim hắn có một Bạch Nguyệt, chính là con gái của Uy Vũ tướng quân năm xưa, Lâm Uyển. Lục Vân Trạch đang giữ mình trong sạch vì nàng ta. Năm xưa khi cướp ngôi, cha Lâm Uyển đã đứng hiểm phe. Sau khi Lục Vân Trạch lên ngôi, có người đòi chém cả họ, nhưng hắn đặc biệt sai thuộc hạ phải chăm sóc gia đình họ tử tế. Tình ý ấy giấu sao nổi, giờ kỳ hạn 1 năm cũng đã đến, Lâm Uyển cuối cùng cũng sắp về. Phu nhân, bệ hạ, xin cẩn thận. Ồ, là ngươi à, lâu rồi không gặp. Bạch Nguyệt quang của ngươi đã về rồi, để ta xem Ngụy Minh Tinh giờ ra sao đây. Vì hoàng thượng là Thường tại sao dọa chết hắn luôn. Nghe giọng điệu này, tôi cứ tưởng có khi nào hắn lỡ tay phong tôi làm hoàng hậu luôn cũng nên. Một Thường tại bé tí thì có gì mà phải vòng vo. Là chuyện chưa giải quyết xong thôi. Ý ta là, đã có người trong tim ngươi quay về rồi. Thì cứ thả bọn ta ra khỏi cung đi, thành toàn cho hai người một đời một kiếp. Ngươi muốn ra cung? Ra cung rồi muốn đi đâu tất nhiên là ai về nhà nấy. Tìm một nhà tốt mà gả. Đừng mơ giữa ban ngày nữa, mau về tắm rửa rồi đi ngủ đi. Vũ Hân, ngươi cứ chờ đấy. Vừa chạy về tới nơi là tôi đã hối hận đến đứt ruột. Vừa nãy đúng là không nên nóng đầu mà đạp hắn một phát. Tuy chân thì sướng rồi, nhưng nghe câu hăm dọa cuối cùng của hắn, những ngày sau e là chẳng có quả ngọt nào để ăn. Quan hệ của tôi với hắn vốn đã tệ tới cực điểm, lần này hắn không biết sẽ vùi dập tôi tới đâu. Hồi mới vào cung, ngày nào tôi cũng tự nhắc mình phải cụp đuôi mà sống. Hơn nửa năm giả vờ là tôn tử cũng yên ổn, ai ngờ hôm nay nóng giận một cái, lại coi hắn như cái tên trèo tường nhà tôi nửa đêm năm xưa, quên mất rằng người ta giờ đã ngồi trên long ỷ rồi. Cái gì Hoa Bình ư? Là Hoa Tần nương nương. Quỳ xuống. Là Hoa Tần nương nương. Toi rồi, câu vừa rồi chắc chắn Hoa Bình nghe rõ mồn một. Vị này là thiên kim tiểu thư của nhà họ Hoa. Năm xưa Lục Vân Trạch lên ngôi suôn sẻ, cha của ả ấy đã bỏ ra không ít máu thịt đấy. Hoa tỷ tỷ, hôm nay có thời gian quá bộ tới chơi sao? Tôi tài năng không có nhiều, nhưng mặt mũi thì dày hơn cả tường thành 3 phân. Giờ chưa biết rõ tình hình, nếu kết oán thì chắc chắn tôi thiệt. Mà thôi kệ, dù sao kẻ thù lớn nhất của tôi là hoàng thượng. Đắc tội ai cũng đâu thể chết thảm hơn đắc tội với hắn. Muội muội, tỷ tỷ không mời mà đến. Hy vọng muội không phản đối chứ. Đúng là kỳ phùng đối thủ, một tay sắc bén đây. Tỷ tỷ nói gì lạ thế, muội mừng còn không kịp đây. Mau pha trà, lấy loại hảo hạng cất dưới đáy hộp ra đây. Nói thật, cái xó nghèo này của tôi thì làm gì có trà ngon. Nhưng nói lời sáo rỗng kiểu này thì chắc chắn không ai bắt bẻ được. Muội muội khách sáo quá rồi. Quý khách như tỷ tỷ trăm năm khó gặp. Bày biện chút này là đương nhiên thôi. Người này không phải vô cớ mà tới. Tôi cứ ngồi yên câu cá, lặng lẽ xem ả ấy diễn trò ra sao. Nghe nói, hôm nay muội muội đã gặp hoàng thượng. Người trong cung phụ hoàng đều có miệng cho thuê hết hay sao mà thông tin đến nhanh thế? Mới có vài phút thôi mà. Chuyện tôi đụng phải hoàng đế cũng đã bị moi ra rồi. Đúng vậy. Vì có chút chuyện riêng nên muội đã tới gặp hoàng thượng. Cố tình nhấn mạnh hai chữ chuyện riêng là để đề phòng ả hỏi sâu hơn. Phải dập tắt câu chuyện ngay từ đầu. Từ lâu nghe nói muội muội và hoàng thượng là quen biết từ lâu. Không biết hoàng thượng người này rốt cuộc là người thế nào. Cô nương này đang tìm cách dò la tin tức từ tôi đây. Cũng phải thôi, Lục Vân Trạch nhét đầy hậu cung mà chẳng thèm lộ diện một lần. Đám thiên kim tiểu thư mòn mỏi tranh sủng ấy chắc cũng bực phát điên rồi. Đến tôi, kẻ thù thanh mai trúc mã, hắn còn tránh xa cả dặm, còn các nàng tân nương kia thì sao dám bước nửa bước ra khỏi cửa, thật đáng thương. Bởi vì người đàn ông họ ngày đêm trông ngóng,
Trong tim đã có một cái tên chiếm chỗ chắc chắn, chẳng còn chỗ che nửa bóng người. Chỉ cần Bạch Nguyệt Quang ấy bước nửa bước vào cung môn, thì Lục cung phấn đại đều vô sắc. Đám cô nương như hoa như ngọc còn lại, cả đời này chỉ có thể ngồi giữ phòng không nơi lãnh cung. Lục Vân Trạch tên này quả thật không ra gì. Chuyện thất đức kiểu này tôi tuyệt đối không thể đứng nhìn. Không thể để hắn cứ hại đời các thiếu nữ vô tội. Tỷ tỷ, vừa bước vào cửa muội đã cảm thấy chị em mình thâm tình thắm thiết. Đã vậy tỷ tỷ đã hỏi rõ ra rồi, thì muội dù có thối rữa trong bụng cũng phải nói cho tỷ biết. Nhớ phải giữ kín miệng nhé. Muội cứ yên tâm. Hoàng thượng đúng là một đấng nam nhi cửu xích, kiếm chưa từng nguội. Năm xưa khi còn là vương gia, chàng đã dám cầm đao xông pha xa trường. Khí chất đó thật là tuyệt đỉnh. Nhưng gì cơ nhưng tỷ tỷ ơi, tỷ đã từng nghĩ chưa? Vì sao hoàng thượng lại để bọn ta phơi nắng trong hậu cung, mãi mà không chịu lật bài tên? Rốt cuộc vì sao? Bởi vì năm xưa hoàng thượng ra xa trường, đao kiếm vô tình, một sơ ý đã làm tổn thương chỗ ấy của đàn ông. Ý muội là hoàng thượng người ấy không được nữa. Đó chính là hiệu ứng kịch tính bùng nổ mà tôi mong muốn. Nhìn dáng vẻ sắp ngất xỉu của Hà, cú này coi như chắc thắng rồi. Cú đánh phủ đầu này, ai còn dám bám vào cục băng kia nữa. Hắn cứ ôm Bạch Nguyệt Quang mà yêu thương đi. Còn đám cô nương khổ mệnh này vừa hay giữ được trong sạch, tương lai ra cung vẫn có thể đàng hoàng gả chồng. Chuyện này tuy làm mất mặt Lục Vân Trạch, nhưng vốn dĩ chúng tôi là kẻ thù, hơn nữa hắn đã có Lâm Uyển rồi, đội thêm cái danh thái giám có sao đâu. Quan trọng nhất là cái loại bí mật xấu hổ về Nam Khoa thế này, cho họ một vạn cái gan cũng không dám đối chất trực tiếp với hoàng thượng. Cái nồi đen này hắn đeo chắc rồi, kêu oan cũng không có cơ hội. Tôi thực sự bị bộ óc thông minh tuyệt đỉnh của mình thuyết phục rồi. Lục Tần, ngươi sống chán rồi sao? Tôi tưởng tay mình bị hỏng rồi chứ. Tên Ôn Tần này đã nghe trộm ở ngoài bao lâu rồi? Đã nghe được bao nhiêu lời đại nghịch bất đạo? Hoa tỷ tỷ, vừa rồi chúng ta chẳng nói gì cả đúng không? Mặc kệ Lục Vân Trạch nghe được bao nhiêu, chỉ cần tôi cắn răng không nhận, không ai làm gì được tôi. Phải mau bắt tay đồng phạm để khớp lời, mau phối hợp với ta. Bệ hạ thứ tội. Giờ vấn đề là tôi nên tùy theo dập đầu, hay đứng lên ngụy biện vài câu? Lui ra. Cút ra ngoài. Ngươi vừa nói, trẫm không được nữa. Thiếp không nói. Khi quân là tội chém đầu đấy. Tôi cứ mãi không nhớ điều đó, quên mất rằng hắn giờ đã là bậc đế vương cao cao tại thượng. Năm xưa hắn dẫm lên xác bao người mà bước lên ngôi, thủ đoạn cay nghiệt biết bao. Giờ hắn không còn như quả bóng xì hơi nữa, giờ không thể nào còn buông tuồng với hắn như trước được. Được rồi, thiếp có nói. Đồ ngốc, bọn họ hôm nay rất có thể chính là ngươi của ngày mai đấy. Đây quả thật là cha ruột của tôi xin cảm ơn ông ấy, không ngờ giờ lời nói lại thành sự thật. Hắn có nổi giận rồi giết tôi luôn không nhỉ? Suy nghĩ kỹ lại, hoàn toàn có khả năng. Trước nay chúng tôi vốn là kẻ thù không đội trời chung, hắn đưa tôi vào thông cung này, rõ ràng là để công báo tư thù mà đày đọa tôi. Vậy nên hôm nay giết tôi cũng hợp tình hợp lý, không ai dám nói gì. Sao trong lòng tôi lại dâng lên một nỗi tủi thân, ấm ức khó giải thích. Đến chính bản thân tôi cũng chẳng hiểu mình đang ấm ức cái gì. Nàng khóc cái gì vậy? Chàng muốn giết người diệt khẩu mà, thiếp khóc vài tiếng cũng không được sao? Trẫm khi nào nói muốn giết nàng? Cái người này nói dối không chớp mắt, khi thấy hắn vừa nãy rõ ràng là... Khoan đã, hình như đúng là hắn không có nói muốn giết tôi. Vậy vừa nãy tôi ấm ức cái gì cơ chứ? Chẳng lẽ chỉ vì một ánh mắt của hắn mà tôi đã nhụt thế đến vậy? Giờ đầu óc tỉnh táo rồi. Hừm. Cái gan của nàng càng ngày càng teo lại, còn không bằng hồi nhỏ.
Thế còn chàng cũng đâu còn là tên oát con ngày xưa đánh nhau với thiếp trên tuyết. Sắp chết tới nơi rồi. Cái miệng này sao vẫn còn tuôn ra điên cuồng vậy? Rất tốt. Thêm một tội nữa. Dám nói đương kim thánh thượng nhỏ nhen. Chàng định làm gì? Chẳng phải nàng vừa nói trẫm muốn làm gì thì làm sao? Vậy chàng cũng không thể ỷ thân phận hoàng đế mà giở trò côn đồ chứ. Nàng giờ là người của trẫm. Dù trẫm có thật sự làm gì thì cũng là chuyện trời ban. Thiếp không sao, vừa rồi hơi choáng váng. Tụt đường huyết ấy mà. Chẳng lẽ khoảnh khắc đó hắn cũng như tôi, đã nhớ lại những chuyện xưa kia? Bẩm hoàng thượng, Lâm cô nương đã vào cung, tạm thời an trí tại Thừa Hương điện. Cái tát đó như đánh thức tôi. Tôi cuối cùng cũng hiểu vừa nãy mình ấm ức cái gì. Đã có người chiếm trọn tin chàng. Sao chàng còn chạy tới ghẹo thiếp làm chi? Vừa hôm trước Lục Vân Trạch về, sáng hôm sau cung đã đồn Lâm Uyển được phong hoàng quý phi. Tôi nghe mà thầm nghi, sao không phong thẳng làm hoàng hậu? Suy nghĩ kỹ thì Lâm Uyển dù sao thân phận cũng nhạy cảm, chắc đợi thời cơ chín mùi, ví dụ mẹ quý nhờ con sinh được hoàng tử, rồi mới tổ chức đại điển sách phong. Lễ sách phong được chọn vào ngày hoàng đạo. Lục Vân Trạch còn đặc biệt hạ chỉ, thời gian này tất cả phi tần đều không cần tới thỉnh an, còn bản thân hắn thì ngày ngày chạy đến Thừa Hương điện. Trong đầu tôi bật ra ngay 4 chữ: Kim ốc tàng kiều. Tôi hận tôi tỉnh người lại ngay lập tức. Có dưa mà không ăn thì thật là tội lỗi. Ngày thường đám tỉ muội này trí chóe như đàn chim sẻ, sao thấy mặt tôi thì lại câm cả lượt vậy? Chẳng lẽ chức quan của ta thấp đến mức làm các tỷ tỷ thấy như gặp ma? Nhìn dáng vẻ này, chắc chắn họ vừa nãy đang buôn chuyện về Lâm Uyển hoàng quý phi. Không được, dưa này tôi không thể bỏ qua, không thì tối ngủ chẳng nhắm mắt nổi. Ngoài người quen Hoa Bình ra, còn có thiên kim nhà Kim Triệu Anh, Đỗ phi, Uyên phi nhà Tuyên Uy tướng quân và Lạc phi nhà Lại bộ thượng thư cũng đã đến. Trừ nhà quý phi nhà thừa tướng và Lâm Uyển vừa thăng chức, phụ nữ hậu cung đã đủ một bàn mặt trược. Thật ra đám này ở những buổi tiệc danh viện kinh thành xưa kia cũng đụng mặt nhau hoài. Các tỷ tỷ đang bàn quốc sự gì vậy? Muội muội đến vừa hay. Mấy hôm nay không thấy muội, không biết sau hôm đó muội thế nào. Các tỷ muội đều lo cho muội một đêm trắng đêm. Trời đất ơi, tôi vừa thắc mắc sao họ tập thể đứng hình, hóa ra tôi chính là quả dưa. Đào dưa cuối cùng lại đào đến đầu mình. Muội vẫn còn sống khỏe re đây. Bề ngoài bình tĩnh như chó già, ánh mắt lại đầy vẻ kinh hoàng còn dư. Vừa hóng chuyện vừa thương xót, chắc không phải đang thương ta đâu nhỉ? Nghe nói hoàng thượng tính tình bạo liệt, hắn không xuống tay độc ác với muội chứ? Hảo gia hỏa, hóa ra là vì chuyện này. Hóa ra danh tiếng của Lục Vân Trạch bên ngoài quá thúi, dọa cho đám tiểu thư yểu điệu này khiếp vía. Năm ngoái cuộc đại chiến đoạt đích thẳng khốc thế nào, ai cũng thấy rõ. Lục Vân Trạch từ một kẻ vô danh leo lên ngôi rồng, cả triều văn võ bị chém đầu, đều do chính tay hắn ra lệnh. Chẳng trách họ tin chắc Lục Vân Trạch là Diêm Vương sống không chớp mắt, ai dám cãi là lôi ra chém ngay. Huống hồ là kẻ dám xì xào sau lưng nói chàng là thái giám như tôi. Thấy đám phụ nữ này sợ hãi thế này, Hoa Bình chắc đã tiết lộ hết lời hôm đó rồi. Giờ chắc 80% là họ đã biết tin đại quái, hoàng thượng không được. Vậy là trong tim họ, hoàng thượng đã trở thành kẻ tàn tật mà trí kiên cường, lại biến thái nữa. Quả thật bị bôi nhọ khá thê thảm. Đáng đời nhất là cái nồi đen này lại do chính tay tôi đội lên đầu hắn. Có lẽ phải giúp hắn rửa oan một chút, cứu lại chút thể diện cho hắn. Các tỷ tỷ nghĩ nhiều rồi, hoàng thượng không làm gì muội cả. Hơn nữa lời nói hôm đó cũng chưa chắc đúng. Vết thương của hoàng thượng là chuyện từ lâu rồi, có khi bây giờ thái y đã chữa khỏi rồi cũng nên. Đúng, hoàng thượng chắc chắn đã khỏi rồi, không thì sao đêm nào cũng đến Thừa Tướng điện. Hơn nữa muội gây họa lớn thế mà còn không bị đánh trượng. Xem ra trong xương cốt hoàng thượng là người tâm địa rộng rãi, sẽ không hơn thua với đám đàn bà hậu cung chúng ta. Chúng ta vào cung đâu phải vì bản thân, đằng sau còn cả tiền đồ gia tộc. Cho dù hoàng thượng là người thế nào, phục vụ hoàng thượng cho chu đáo là số mệnh của chúng ta. Tỷ nói quá đúng rồi. Khoan đã, kịch bản không phải viết như vậy mà. Nghe khẩu khí của đám phụ nữ này, sao đột nhiên lại nhen nhóm hy vọng với Lục Vân Trạch? Tuyệt đối không được.
Lâm Uyển, chính cung hoàng hậu đã vào cửa rồi, giờ họ lao đầu vào lửa, không chỉ thương tâm thương thân, nhớ lại châm ngòi cho cung đấu. Kỳ cuối cùng không ai có kết cục tốt. Tôi hối hận đứt ruột. Vừa nãy không nên thừa lòng tốt mà tung tin trắng, phải mau bù lại cho thật ngay. Muội muội sao thế? Muội suy đi nghĩ lại, thật không nỡ nhìn các tỷ nhảy vào hố lửa. Lại phải dập đầu xin lỗi Lục Vân Trạch điên cuồng rồi, vì hạnh phúc cả đời của chị em, muội đành phải nhờ chàng đeo thêm cái nồi đen nữa. Người ta đầy vết bầm vì bị đánh đập. Tỷ tỷ biết hoàng thượng từ nhỏ, người đó tàn bạo và tham lam, trong mắt không chứa nổi hạt cát. Ai phạm sai một chút là vùi dập tới chết. Trước kia trong phủ có một nha hoàn chỉ vì ăn vụng một miếng bánh ngọt mà bị chàng cầm gậy đánh chết tại chỗ. Diễn lên cao trào rồi đây. Trong lòng tôi nghĩ, lần này các ngươi nên dập tắt hy vọng rồi nhé. Đỗ Bình, Hoa Bình mới đúng. Sao đột nhiên lại quỳ xuống? Bị người ta lôi đi giữa đám đông thế này, thật mất mặt quá đỗi. Chàng muốn làm gì? Cuối cùng các vị cũng đến. Uyển Uyển tỷ tỷ thân. Sự bất ngờ này là từ tận đáy lòng, không hề diễn chút nào. Chúng tôi mấy người là bạn thuở nhỏ cùng nhau lê la, quen biết nhau đến tận xương, cách nhau bao lâu mới có dịp tái ngộ. Nhất là sau khi mọi người đều trải qua biến cố sống chết, giờ còn được gặp nhau lành lặn. Tôi thật sự vui mừng từ tận tâm. Sao không nói sớm dẫn ta tới gặp Uyển Uyển tỷ, hại ta suốt đường thấp thỏm, cứ tưởng người lôi ta đi chém đầu. Ngươi không phải ngây thơ nghĩ chuyện này thế là xong chứ? Món nợ giữa hai ta từ từ sẽ tính. Hai người vừa chạm mặt là cãi nhau. Bao năm rồi mà chẳng tiến bộ tí nào. Câu nói này nghe sao khiến lòng tôi chua xót lạ. Những chuyện đã trải qua trước kia, bất kể ai nợ ai, cuối cùng cũng không quay về được nữa. Hà Chính vội đi đầu thai à, liên quan gì đến ngươi? Tình hình có gì đó không ổn, sao đầu óc cứ chóng váng liên hồi? Rốt cuộc đây là rượu giả gì vậy? Mới dính độc đã khiến người ta bất tỉnh ngay. Chắc gã này cũng bị tuyệt kỹ ngủ tích tắc của tôi dọa cho ngẩn người rồi. Lý Hiền, Lý Hiền. Tôi lại mơ một giấc mơ chân thực đến lạ. Tôi nhận ra đây là giấc mơ ngay tức khắc, bởi tất cả trước mắt đều lùi về thời thơ ấu. Đúng ngày lần đầu tôi và Lục Vân Trạch chạm mặt trong đời này. Đó là đêm Thượng Nguyên hội đăng hoa. Cha tôi là thái phó đương triều, địa vị cũng đủ vững. Đêm đó mẹ kéo tôi ngồi trước bàn trang điểm, chảy chuốt cả nửa ngày. Cha tôi vừa kiếm cho tôi một con thỏ con, tôi cưng nó hết lòng. Ai mà có thời gian đi ngắm hoa hội của hoàng gia chứ, nhưng chịu không nổi cú giục liên hoàn của mẹ. Cuối cùng cũng phải lên xe ngựa khởi giá. Tất cả mọi người đều theo lễ mà cúi đầu. Chính vào lúc đó, lần đầu tiên tôi thấy gã tiểu tử lạnh lùng này. Cả hội trường ai cũng cười vui giả tạo, chỉ riêng một mình hắn gồng mặt lạnh tanh như xác chết. Các khanh bình thân, hôm nay là Tết Thượng Nguyên, vua tôi cùng vui. Kỳ yến. Tạ ơn hoàng hậu nương nương. Bàn chúng tôi không ngờ lại đối diện ngay khu vực hoàng thất. Ngồi cùng bàn toàn là đại nhân vật. Tiểu cô nương duy nhất ngang tuổi tôi nghe đâu lai lịch không nhỏ, là thiên kim của Uy Vũ tướng quân, cũng chính là Bạch Nguyệt Quang sau này, Lâm Uyển.
Hân Nhi, con lén gói điểm tâm để làm gì vậy? Con muốn gói mang về cho con thỏ mà cha mới cho con ăn thêm. Ha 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 ha. Sao thế, chẳng lẽ điểm tâm không được gói à? Gói thì được chứ. Đây là viên minh châu của thái phó nhỉ, trông xinh xắn dễ thương quá. Non nê rồi, lũ tiểu quỷ chúng tôi được cung nữ thái giám dắt ra ngoài chơi. Hoàng hậu vẫy tay ra hiệu để mỗi mỹ nhân tùy ý chọn một chiếc đèn lồng. Tôi và cung nữ mặc oa ra ngoài, lựa được một chiếc đèn lồng đẹp. Tên tiểu tử lạnh lùng với ta lúc nãy là ai vậy? Đó là tứ hoàng tử Đường Đường, nhưng sống khổ lắm. Hoàng thượng chẳng đoái hoài. Cùng là huyết mạch hoàng thất, sao lại không được sủng ái? Mẫu phi của tứ hoàng tử từng là quý phi được hoàng thượng sủng ái nhất. Tiếc là khó sinh không qua khỏi. Hoàng thượng đau buồn quá độ, bao nỗi oan trách trút lên đầu tứ hoàng tử. Ai cho các ngươi nhắc tới mẫu phi của ta? Là ai đây? Chuyện gì vậy? Bẩm hoàng hậu nương nương. Tứ điện hạ đột nhiên xông ra. Làm vỡ rồi đánh nhau ạ. Xin lỗi điện hạ đi, tôi tuy còn nhỏ nhưng cũng biết hắn là hoàng tử. Hơn nữa lại là tôi ra tay trước. Phải nói thì cũng là tôi xin lỗi hắn mới đúng. Nhưng hoàng hậu nương nương cứ nói như vậy. Lũ trẻ con đùa nghịch ấy mà. Có bị thương không? Mẹ ơi, con có phải gây họa lớn rồi không? Dù chuyện gì xảy ra, con cũng không thể cưỡi lên cổ hoàng tử mà tung tác được. Nói đi nói lại, đúng là tôi bốc đồng thật. Tôi cũng từng nghe về hoàn cảnh thê thảm của vị tứ hoàng tử này. Từ khi quý phi qua đời, hoàng thượng coi cậu ấy như tà khí, mặc kệ không quan tâm. Trong hậu cung lắm thị phi này, hoàng thượng không thèm để mắt. Thì bất kể là chủ tử cao cao tại thượng hay nô tài hạ tiện, ai cũng đối xử như chó. Tự dưng tôi thấy không thoải mái. Rõ ràng là hai đứa cùng đánh nhau. Tôi thì có mẹ ruột bên cạnh hỏi han, vỗ về. Còn tiểu tử kia thì sao? Không biết những gì khác, nhưng chắc chắn cậu ấy là đứa khổ mệnh không mẹ thương. Cái đứa con gái này lại định điên đi đâu? Con đi xin lỗi cậu ấy. Ngươi đến đây làm gì? Để ta giúp ngươi xử lý. Lúc nãy ta cào chúng. Bỏ tay ra, không cần ngươi quản. Hai người vẫn còn ở đây à? Tôi đến lấy đèn lưu ly của tôi, không ngờ lại gặp các vị. Đây là kim sang dược. Ngoại công ta là thái y, đặc biệt điều chế. Cậu mau bôi đi. Thật à, tốt quá rồi. Vừa thấy hắn bị tôi cào chảy, trong lòng tôi áy náy lắm. Giờ có thần dược, đúng là tuyết trung tống thán. Không cần. Tại sao không bôi mặt cậu đã bị xước rồi? Ta đã nói không cần là không cần. Đừng có giả tạo thương xót ta nữa. Ta. Bạn bè. Ta và ngươi nhất. Hồi đó tôi đâu hiểu thế thái nhân tình. Không biết rằng dù mình có tốt với ai, người ta vẫn có thể coi mình như gan thối. Trong đầu tôi chỉ có một suy nghĩ, ngươi dùng hay không tùy ngươi.
Nhưng tại sao lại phá hoại tấm lòng người khác? Dù với danh nghĩa vì người tốt, cũng không có nghĩa muốn làm gì cũng được. Khi một người rõ ràng biết đó là thiện ý, nhưng vẫn cứ kiên quyết từ chối, thì chuyện này không còn đơn thuần là vấn đề trí tuệ nữa. Trong đó còn dính tới hai chữ tôn nghiêm. Sau này tôi mới nhận ra, lần này tôi lại làm hỏng chuyện rồi. Cái tính khí chết tiệt của tôi. Thôi, đừng cấu nhau nữa. Tôi còn mặt mũi nào động thủ nữa đâu. Trong lòng tủi thân lắm. Vốn tôi đến để giảng hòa xin lỗi, kết quả ngược lại. Không kết thân được mà còn kết thù sâu hơn. Xin lỗi nhé, ta thật sự không cố ý. Nói thật, lúc đưa ra tôi đau lòng đến rỉ máu. Đây là khẩu phần tôi dành cho con thỏ con của tôi mà. Bánh điểm tâm tôi yêu thích nhất, ta chia cho ngươi một nửa. Chúng ta giảng hòa luôn được không? Sau này tôi mới hiểu, đối phó với loại tiểu nhím từ nhỏ thiếu yêu thương, gai góc đầy mình thế này, giảng đạo lý là vô dụng. Cách tốt nhất là chọc thẳng vào dạ dày hắn, đem nhét vào những ngày đắng cay đó một cái bánh hoa mai ngọt lịm. Ngọt không? Tôi đang khoan khoái chờ hắn khen bánh ngon ngọt. Vì ước mơ. Ngươi rất tự nhiên. Đất, đúng. Ngươi từ từ thưởng thức nhé, ta còn việc ở nhà. Ta đi trước. Ha ha ha. Bảo Nhi, mau qua đây diện kiến các hoàng tử. Sau này họ sẽ là khách thường xuyên trong phủ chúng ta. Con phải lễ phép một chút. Hỏi thăm mới biết, hoàng đế dạo này sức khỏe ngày càng yếu. Để chuẩn bị truyền ngôi, ông ấy đột nhiên cho dạy học các hoàng tử. Cha tôi với chức thái phó, chuyên dạy họ văn chương trị quốc. Cha Lâm Uyển là đại tướng quân, lo huấn luyện đám hoàng tử quý tộc đánh nhau võ nghệ. 4 vị hoàng tử, cộng cả thái tử và Lục Vân Hy, cứ thế ầm ầm kéo đến nhà tôi. Mà còn đến hàng ngày, ruột gan tôi hối hận đến nhũn. Sao hồi đó tôi lại nhét miếng bánh hoa mai đó vào miệng hắn nhỉ? Mối thù đã đóng cọc rồi, mỗi lần cãi nhau, thái tử lớn hơn 2 tuổi luôn nhảy ra làm hòa, nói toàn đạo lý nghiêm trang. Thật ra tôi không hề ghét anh ấy, tôi thấy anh ấy sống cũng đáng thương lắm. Người này từ đầu đến chân như đeo một chiếc mặt nạ ôn nhu hoàn hảo, mãi mãi không hở chút nào, sống mà cứ phải giữ cái thế, không thấy mệt sao? Lâm Uyển tuy là tướng môn hổ nữ, nhưng lại có lòng đặc biệt với y thuật. Ngày ngày theo ngoại công thái y nghiên cứu y học. Nhìn dáng vẻ thục nữ của Lâm Uyển, rồi nhìn lại Hân Nhi tôi nghiêm túc nghi ngờ chúng tôi có phải đầu thai nhầm không. Đây nào phải thiên kim thái phó, đơn giản là một tay thổ phỉ. Ha ha ha. Cha tôi cũng cởi mở, chẳng quản tôi, mặc tôi ngày ngày trèo lên nóc nhà bới ngói. Có khi chơi đến điên không về nhà, lại chui thẳng vào chân cô ấy. Hôm đó tôi lại đi theo đám hoàng tử xông vào Lâm phủ. Vừa hay Lâm Uyển đến nhà ngoại, các hoàng tử đang luyện võ đẫm mồ hôi trên trường võ. Tôi một mình rảnh đến phát ngứa. Tính tới chuyện này 1-2 ngày nay rồi. Lần này thì xong rồi, tổ chim chưa lấy được, mà bản thân lại treo trên cây thành thịt khô. Ban đầu tôi còn khá bình tĩnh, nghĩ rằng đợi họ tập xong, phát hiện tôi mất tích, nhất định sẽ lật trời cuốn đất tìm tôi. Nửa người tê dại, may mà không trượt tay rơi xuống nát bét. Nhưng mở mắt ra suýt đái dầm, chẳng lẽ tôi mất tích cả nửa ngày mà không một ai đến tìm? Suy nghĩ kỹ lại, chắc lá cây dày đến mức gió cũng không lọt qua. Tôi lại ngủ như chết, chỉ cần không lên tiếng thì ai mà tìm thấy. Tỷ Tâm, Tỷ Tâm. Ninh Tâm, đừng động đậy. Sao ngươi mới đến, đừng khóc nữa. Tìm cách xuống đi. Nhảy xuống đi, ta đỡ ngươi. Đùa à? Lỡ ngươi không đỡ được, ta ngã thành tàn phế thì ai chịu trách nhiệm?
Không biết bị tà ma gì nhập. Hai chữ ấy bỗng dưng khiến lòng tôi rung động lại. Như có quỷ thần xui khiến, tôi tin hắn. Đan xen vào đó là một cảm giác mơ hồ khó tả. Nhảy. Nghe tiếng tim đập điên cuồng như sấm trống. Cũng không biết sao, tim tôi cũng đập loạn nhịp theo. Chắc là do nhảy từ trên cây xuống sợ phát bệnh. Không sao chứ? Hình như chân bị chuột rút rồi. Trên đường về tôi tưởng tên đại địch này sẽ mắng tôi té tát. Ai ngờ suốt đường hắn không nói lời nặng nào. Đúng là gặp ma. Lục Vân Trạch, sát thần này cũng có ngày dịu dàng với tôi sao? Ngươi không sốt chứ? Còn nhúc nhích là ta ném xuống đấy. Đúng rồi, đó mới là bộ dạng đáng ghét vốn dĩ của hắn. Ôi tiểu thư của tôi ơi, cả nhà già trẻ lớn bé đào 3 thước đất đi tìm cô đấy. Ai cũng tưởng cô gặp kẻ bắt cóc trẻ con, bị bắt đi rồi. Nghe nói thái tử còn đêm khuya vào cung xin chỉ, quân giới nghiêm toàn thành đều được điều động. Trận thế lớn đến vậy, lòng tôi bỗng dưng cảm giác tội lỗi. Rồi sau đó con leo lên cây ạ. Trên cao quá xuống không được, con ngủ luôn trên cây. Cứ ai vào cửa là phải tra hỏi tôi đi đâu. Tôi cũng không tiếc lời, lần lượt kể lại câu chuyện huy hoàng treo trên cây của mình. Con yêu của ta. Tôi nghiêm túc nghi ngờ tuyệt kỹ rơi nước mắt liên tục của mình. Chắc chắn là gen ưu tú di truyền từ ông ấy. Vân Hy, sao ngươi tìm trúng cái cây đó được vậy? Mèo mù vớ phải chuột chết ấy mà. Ta tưởng mắt ngươi cả ngày dính trên người Hân Nhi tỷ tỷ. Sao có thể hắn chỉ mong tôi chết là tốt? Bảo Nhi tuy đầu óc không nhanh nhạy, tính tình lại bướng. Trông cũng chỉ thế thôi. Nhưng dù sao cũng là con gái. Vì danh tiếng mà nghĩ. Đừng có chạy lung tung ra ngoài nữa. Không thể làm việc mình muốn. Đó chính là số phận của phụ nữ. Lấy chồng là chuyện sớm muộn. Nhưng vấn đề là, rốt cuộc tôi phải gả cho vị đại nhân vật nào? Điên rồi sao lại nghĩ tới hắn? Đúng là gặp ma rồi. Ai đó? Không phải ta. Khuya thế này ngươi chạy tới làm gì? Rốt cuộc ngươi có chuyện gì gấp? Đã lâu không gặp, ta tới xem ngươi tắt thở chưa. Vậy thì cảm ơn ngươi quá đi. Tên này từ bao giờ lại cao đến thế? Không còn là tên oát con bị tôi cưỡi lên kéo tóc nữa. Đã thành một thiếu niên phong độ tuấn tú. Cái dung mạo này càng nhìn càng thấy thuận mắt. Này, chúng ta giảng hòa đi. Sao tim ngươi đập như đánh trống vậy? Thình thịch không ngừng. Đứng ngơ ra làm gì? Tiểu thư, cô có gặp ác mộng không sao? Tôi loáng thoáng nghe có tiếng người nói chuyện. Hôm khác ta lại tìm ngươi, tự giữ gìn nhé. Chiến hay hòa, lần gặp tôi sẽ nói với ta. Đêm đó tôi cứ trằn trọc như bánh nướng. Trợn mắt đến sáng cũng không ngủ được. Cứ tưởng lần tới hắn nói sẽ sớm tới, ai ngờ sau đó hắn mất liên lạc. Nghe cha tôi đọc, hắn ở phương xa, được trọng thần coi trọng, được phái đi đánh trận xa. Tôi cũng thấy lạ. Hắn vừa gặp tôi như đứa trẻ, giờ lại biến thành tướng quân ư? Tôi không quan tâm hắn làm hoàng đế hay không,
Tôi chỉ mong nghe tin hắn về, nhưng nghe tin hắn bị thương nặng, niềm vui chốc lát thành nỗi lo lắng. Nhìn cảnh tượng này, lòng tôi đập thịch một cái, lập tức rối loạn. Tiểu thư, cô chạy gì vậy? Phải đó, mình chạy gì cơ chứ? Ta hơi mệt trong người, mình về thôi. Về tới Thái Phó phủ, đầu cũng không còn choáng, nhưng trong lòng cứ thấy ngột ngạt. Trong đầu toàn cảnh hai người ấy ôm chầm lấy nhau. Chẳng lẽ là để họ tự chọn vợ? Nếu thật sự được tự chọn, thái tử 80% sẽ chọn Lâm Uyển, hoàng hậu với Lâm tướng quân là họ hàng, cưới là thân lại càng thân. Hơn nữa Lâm tướng quân nắm binh quyền, vì Giang Sơn vững chắc, ai cũng chọn con gái tướng quân có quân có lương, chứ không phải đứa con nhà thầy giáo hư danh như tôi. Vậy nghĩa là tôi chắc chắn sẽ phải gả cho Lục Vũ hậu. Không chỉ riêng tôi nghĩ vậy, mọi người xung quanh cũng đều thấy chuyện này chắc chắn. Tiểu thư, cô và An Vương là kẻ thù, lỡ thật sự gả qua đó, sau này biết sống sao? Lòng tuy rối bời nhưng lại có chút mong chờ ẩn hiện. Còn mong chờ điều gì, đến tôi cũng nói không rõ. Bí mật nhanh chóng được công bố, nhưng điều khó hiểu là Lục Vân Trạch đã quỳ trước tẩm cung suốt cả đêm. Kết quả đã ra, thái tử phi được nội định lại chính là tiểu thư đấy ạ. Hóa ra An Vương cũng đã sớm để mắt tới Lâm tiểu thư. May mà hoàng thượng thương con, đã chuẩn hôn sự, tiểu thư cũng được gả cho thái tử Ôn Nhu, đúng là kết cục đẹp đẽ. Kết quả này thật sự gọi là đẹp đẽ sao? Tôi không thể trả lời. Tôi chỉ thấy trong lòng cực kỳ tủi thân, nhưng không phân biệt được là ấm ức vì bị hắn chê, hay ấm ức vì cả đời chẳng ai hỏi đến suy nghĩ của tôi, hay là vì hắn thực sự không thích tôi. Dù tôi nghĩ gì, mối hôn sự này coi như đã định. Hôn kỳ định vào 3 tháng sau. Nghe nói là vì lão hoàng đế sắp không gắng được nữa, mới gấp gáp tổ chức hôn sự cho hai con trai. Không hiểu tại sao, bệnh choáng váng của tôi ngày càng thường xuyên hơn. Lão phu không thấy có gì bất thường. Chắc là mùa xuân buồn ngủ, hoặc là cơ thể hơi yếu thôi.